welcome back to Misa Misu channel. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Misa Misu cô giáo núi rừng. Hôm nay mình sẽ chia sẻ đến các bạn một số những cái từ vựng tiếp theo để nói về tính cách của một người. Trong video lần trước bạn đã biết những cái từ đơn giản để nói về tính cách của một người, như là nghiêm túc thì nói như thế nào, kiên nhẫn thì nói ra sao, hoặc là nhiều chuyện thì sẽ nói như thế nào. Trong video lần này mình sẽ tiếp tục cho các bạn những cái từ vựng liên quan tới tính cách. Những từ vựng chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu trong video hôm nay. Đó chính là những từ như sinh ra đã là lãnh đạo, hay những từ như là người lạc quan, người bi quan, một người chuyên giải quyết các vấn đề rắc rối. Các bạn hãy cùng xem video này với mình và tìm hiểu thật là nhiều những cái từ vựng thú vị về tính cách các bạn nha. Từ đầu tiên mình muốn cho các bạn biết đó chính là từ sinh ra đã là lãnh đạo. Cụm từ sinh ra đã là lãnh đạo trong tiếng Anh là cụm từ born leader. If someone is a born leader, she guides or directs others naturally. Sinh ra đã là lãnh đạo. If someone is a born leader, she guides or directs others naturally. Cụm từ thứ hai đó chính là cụm từ người chuyên đi giải quyết vấn đề. A problem solver is someone who always tries to find a solution. A problem solver is someone who always tries to find solutions. Một người chuyên đi giải quyết vấn đề ha, lúc nào cũng sẽ đưa ra được một giải pháp nào đó thì là a problem solver. Từ thứ ba đó chính là từ một hình mẫu. Người luôn cư xử như là một hình mẫu. A role model. A role model always acts as an example for others. A role model always acts as an example for others. Tiếp theo đó chính là cụm từ tiếng Việt mình có thể gọi là thánh phán đó mấy bạn. Một người mà là thánh phán thì người đó nghĩ là mình lúc nào cũng đúng. Một người là thánh phán thì người đó lúc nào cũng cho ra câu trả lời của mình đưa ra là chính xác nhất và nghĩ là chuyện gì mình cũng biết cả. Trong tiếng Anh cụm từ đó chính là Mr. Know It All. Mr. Know It All. So, someone who is a know-it-all thinks that he or she knows all the answers. Someone who is a know-it-all always thinks that he or she knows all the answers. Nếu như chúng ta có từ born leader là sinh ra đã là lãnh đạo thì sẽ có những người thích làm theo đám đông, thích làm theo người khác thôi. Thì cụm từ đó chính là follower. A follower follows the crowd. A follower follows the crowd. Một cụm từ nữa để nói về một người luôn luôn lạc quan. Khi họ suy nghĩ về một vấn đề nào đó, họ chỉ nghĩ đến mặt tích cực của vấn đề đó mà thôi. Người lạc quan tiếng Anh là an optimist. An optimist is someone who always thinks positively about the future. An optimist is someone who always thinks positively about the future. Trái nghĩa với lại người lạc quan sẽ là người bi quan. Người bi quan thì khi mà họ nhìn nhận vấn đề, họ chỉ nhìn thấy những mặt tiêu cực của vấn đề mà thôi. Người bi quan tiếng Anh là a pessimist. A pessimist is someone who always thinks about the negative sides of things. A pessimist is someone who only thinks about the negative sides of things. Hai cụm từ nữa mình muốn chia sẻ đến các bạn đó chính là cụm từ một người thì rất là thích giao tiếp với người khác. Những người mà thích giao tiếp với người khác, luôn thích nói chuyện với mọi người sẽ là a people person. A people person is someone who likes to hang out, who likes to talk with many people. Trái nghĩa với a people person sẽ là a loner. A loner prefers to do things on his own. Một người gọi là loner thì người đó sẽ thích dành thời gian
cho bản thân mình một mình. A loner là một người mà không có thích nói chuyện với nhiều người. Người đó chỉ thích làm mọi thứ chỉ có một mình mà thôi. Họ không có thích những chốn đông người ha. Thì a loner is someone who prefers to do things on his own. Như vậy là bạn đã cùng mình tìm hiểu rất là nhiều những cái cụm từ để mô tả về tính cách của một người rồi. Tiếp theo đây mình sẽ cho bạn một vài ví dụ để khi mà mình mô tả tính cách của một người mình có thể áp dụng các bạn nha. Bây giờ đặt trường hợp là cơ quan của mình có một người mới vừa đến và trong bữa trưa thì bạn tám chuyện với lại đồng nghiệp của mình, bạn hỏi thăm người bạn của mình về người bạn đồng nghiệp mới chuyển tới. Bạn sẽ hỏi là well, there's a new guy in our company. What do you think of him? Có một người mới chuyển tới đó, chị thấy nó làm sao? There's a new guy in our company. What do you think of him? Thì người đồng nghiệp của bạn, người bạn của bạn sẽ trả lời là well, he's a lot of fun, but I think he's kind of Mr. Know-it-all. Tao thấy thằng đó cũng vui tính lắm nhưng mà hình như nó làm như nó là thánh phán á mày. Well, he's a lot of fun, but I think he's kind of Mr. Know-it-all. A lot of fun là rất là vui tính. Kind of Mr. Know-it-all có nghĩa là có vẻ như là. Kind of là có vẻ như là ha. Thằng đó vui tính lắm nhưng có vẻ như nó là thánh phán, suốt ngày thánh phán. Well, he's a lot of fun, but I think he's kind of Mr. Know-it-all. Từ thứ hai, mình đưa ví dụ cho các bạn đó là từ a role model. So, I think my father is a role model in my family. He always tries to set good example for us to follow. Tôi nghĩ rằng ba của tôi là một cái hình mẫu lý tưởng trong gia đình của tôi đó. Ông luôn làm gương tốt cho các con noi theo. I think my father is a role model in our family. He always tries to set good example for us to follow. Một ví dụ nữa đó chính là ví dụ về một người linh hoạt. Một người linh hoạt thì họ giải quyết vấn đề rất là linh hoạt và họ sẽ nương theo diễn biến của cái sự việc rất là mềm dẻo các bạn ha. Thì cụm từ linh hoạt là flexible. Mình lấy ví dụ, my sister is very flexible. She's the kind of person who just goes with things. Goes with things có nghĩa là nương theo cái diễn biến của cái vấn đề và giải quyết rất là mềm dẻo. My sister is very flexible. She's the type of person who always goes with things. Một ví dụ nữa để nói về tính cách của một người optimist. Well, I think I'm an optimist. When I think about problems, I focus on the positive side of things. Một cụm từ nữa mình muốn chia sẻ đến các bạn đó chính là cụm từ tâm trạng thất thường. Một người rất là thất thường là cụm từ moody. Moody là cụm từ dùng để chỉ những người lúc nào cũng lo lắng, đầy ắp tâm trạng. Moody. Mình lấy ví dụ, I often get moody when I'm stressed. Mỗi lần căng thẳng thì tâm trạng tao không có ổn định. I often get moody when I'm stressed. Một cụm từ nữa đó chính là cụm từ mature. Mature có nghĩa là trưởng thành. Bạn có thể nói là con bé đó nó mới có 10 tuổi thôi nhưng mà nó rất là trưởng thành đó. She's only 10 but she's very mature for her age. She's only 10 but she's very mature for her age. Ở lứa tuổi đó thì con bé rất là trưởng thành. She's only 10 but she's really mature for her age. Trái nghĩa với cụm từ trưởng thành chính là cụm từ chưa có trưởng thành tí nào cả. Tiếng Anh sẽ là immature. Don't behave like an immature person. You're 40 now. Đừng có cư xử như một người chưa trưởng thành nha. 40 tuổi đầu rồi đó. Don't behave like an immature person. You're 40 now.
Cụm từ cuối cùng mình muốn chia sẻ đến các bạn trong video kỳ này đó chính là cụm từ reliable. Reliable có nghĩa là một người đáng tin cậy, một người đáng tin tưởng. Reliable có thể dùng để nói về tính cách của một người và bạn cũng có thể dùng nó để nói về một cái đồ vật. Chẳng hạn như là bạn nói là những cái hãng xe của Nhật thì rất là đáng tin tưởng. Bạn cũng có thể xài chữ reliable. Mình lấy ví dụ như thế này. What do you think about the new accountant? Anh thấy cái viên kế toán mới đến thì như thế nào? I think he's very reliable. You can trust him anytime. Tôi nghĩ là ông rất là đáng tin, có thể tin tưởng bất cứ lúc nào. He's very reliable. You can trust him anytime. Như vậy là bạn đã cùng mình tìm hiểu rất là nhiều những cái cụm từ khác nhau để chúng ta có thể mô tả cụ thể về tính cách của một người nào đó. Mình xin ngừng video này tại đây và hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo của mình. Những video chia sẻ đến bạn về những từ vựng hết sức là đơn giản, những cấu trúc câu trong giao tiếp thường ngày cũng như những trải nghiệm thú vị của mình các bạn nha. Bạn nhớ subscribe kênh Misa Misu cô giáo núi rừng để nhận được những bài học tiếng Anh bổ ích như thế này các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.